1000 năm sau cuộc tấn công đầu tiên của lũ quỷ địa ngục vào thế giới Styxman, thế giới này đã chứng kiến nhiều sự thay đổi lớn. Nhiều vương quốc lớn bị diệt vong, các vương quốc nhỏ lẻ ra đời. Chiến tranh nổ ra khắp nơi để tranh giành lương thực và những vùng đất giàu tài nguyên. Duke, một thẩm phán đầy quyền lực và tham vọng của vương quốc Galem, hắn đã tự tách mình ra khỏi sự cai trị của quốc vương nơi đây, và tự phong cho mình là công tước của vùng Cathel. Nhờ gia tài kết xù mà dòng họ để lại qua bao đời, hắn đã chiêu mộ được một lực lượng quân đội hùng hậu, để rồi sau đó đảo chính và thành lập một vùng tự trị riêng biệt. Quân đội của Duke đông đảo và thiện chiến đến nỗi, có lần hắn gần như đã chiếm được cả Galem. Sau sự kiện này, vua của Galem một lòng phải ký hòa ước, và công nhận hắn như người cai trị của vùng Cathel, để bảo toàn vương quốc vốn đã suy yếu của mình. Kể từ đó danh tiếng của Duke đã nổi lên khắp nơi, và những vương quốc lân cận đều khiếp sợ trước hắn. Quay trở lại với câu chuyện của Hunter, phần lớn cuộc đời của cô vẫn là một bí ẩn. Cô mồ côi cha mẹ từ nhỏ, và được một tu viện trong vùng nhận nuôi. Khi đã đủ tuổi trưởng thành, cô được tu viện giao cho công việc làm đầy tớ tại dinh thự của gia đình Duke. Tuy đã là một công tước quyền lực, nhưng Duke vẫn thường xuyên có mặt tại một tòa án địa phương do hắn lập ra, để xét xử những kẻ chống đối. Nhận thấy Hunter là một người thông minh và tận tâm trong công việc, hắn đã lệnh cho quản gia chuyển cô đến làm việc tại tòa án này, như một người hầu riêng của hắn. Suốt nhiều năm làm việc tại đây, Hunter nhận ra Duke là một kẻ tham vọng và thủ đoạn. Hắn sẵn sàng làm mọi thứ để có được thêm quyền lực và tiền bạc. Hắn cũng sẵn sàng giở thủ đoạn hèn hạ để triệt tiêu những kẻ chống đối. Duke có đam mê rất lớn với việc săn bắn, hắn thường trọng thưởng cho những tùy tùng có kỹ năng bắn cung chính xác cao. Biết được việc này, Hunter đã nuôi ý định thay đổi cách nhìn của Duke về mình, để hy vọng rằng một ngày nào đó cô sẽ gây được sự chú ý từ Duke, và có thể thoát khỏi cuộc sống cơ cực này. Hunter đã tự tìm được cho mình một cây nỏ cũ trong nhà kho của tòa án. Cây nỏ này chính cô cũng không biết ai đã bỏ lại đây. Không tìm được vũ khí nào khác nữa ngoài nó, Hunter quyết định rèn luyện chăm chỉ với nó mỗi ngày. Càng luyện tập chăm chỉ, cô càng nhận ra dường như mình sinh ra để sử dụng thứ vũ khí này. Cuối cùng thì cơ hội của cô cũng đến. Theo thông lệ thì hàng năm vào đầu mùa hè, Duke sẽ tổ chức một cuộc thi bắn cung, để tuyển chọn những thợ săn tài ba để đưa vào đội săn bắn của hắn. Khi cuộc thi bắt đầu, mọi người đều ngạc nhiên và hướng mắt về phía một cô gái trông có vẻ mảnh mai, ốm yếu cầm trên tay một cây nỏ đã cũ kỹ theo thời gian. Họ bắt đầu bàn tán, xì xầm và còn cười nhạo cô gái ấy, nhưng Duke đã nhận ra Hunter và hắn trông có vẻ thích thú về sự bất ngờ này. Hắn ra lệnh để lính canh cho cô vào trường bắn, và để cô tham gia cuộc thi như bao gã thợ săn khác. Những tấm bia đặt ở khá xa tầm ngắm, và trời cũng đang có gió, mọi việc xem ra thật khó khăn ngay cả với những xạ thủ được cho là giỏi nhất vùng. Lần lượt hết xạ thủ này đến xạ thủ khác thay nhau bắn về phía những tấm bia, nhưng kết quả cao nhất cũng chỉ được một người duy nhất có thể bắn trúng được 2 tấm bia với 5 mũi tên. Hunter là người thi cuối cùng, Duke và những gã xạ thủ khác đều chăm chú hướng mắt về cô. Cô bình tĩnh, chậm rãi bước về phía vạch kẽ ngắm, cô lạnh lùng nhìn về phía những tấm bia, rồi bất chợt lấy trong túi ra một cái khăn màu đỏ cột lên đầu, và kéo xuống che hết hai mắt mình lại. Hành động của cô khiến đám đông sửng sốt, họ la ó và thậm chí còn có người miệt thị cô là một kẻ điên, và không biết lượng sức. Hunter mặc kệ tất cả, cô vẫn lạnh lùng gắn một lúc cả 5 mũi tên vào cây nỏ của mình, nhẹ nhàng đưa cung lên ngang tầm mắt. Cả trường bắn bỗng im bặt, tất cả đều tập trung vào Hunter. Hunter lạnh lùng bóp cò, 5 mũi tên lao đi vun vút, thật chẳng thể tin được, cả 5 đều trúng vào hồng tâm của 3 tấm bia, không trượt một mũi nào. Cả trường bắn đều đồng thanh ồ lên, Duke cũng đứng bật dậy để chứng kiến khoảnh khắc này. Hắn bắt đầu nhìn về phía Hunter và vỗ tay nhiệt liệt, cùng lúc đó cả trường bắn cũng đồng thanh hò hét để chúc mừng Hunter. Sau khi đã tận mắt chứng kiến tài năng thiên phú của Hunter cùng với cây nỏ của mình, thì Duke đã biến Hunter trở thành một thành viên thường trực trong đội săn bắn của hắn. Đây có lẽ là bước tiến cao nhất trên bậc thang xã hội mà Hunter luôn hy vọng có được.
Nhưng rồi mọi chuyện lại một lần nữa thay đổi, kể từ thời điểm mà cô cứu sống Duke, bằng cách bắn chết một con heo rừng hung dữ chỉ với 3 mũi tên. Cô phản xạ và hành động nhanh đến nỗi, ngay cả những tên cận vệ giỏi nhất của Duke cũng chưa kịp phản ứng. Lòng biết ơn và ấn tượng sâu sắc đã khiến Duke chọn cô làm tay sai thân cận nhất cho hắn. Không sai khi nói rằng, định mệnh luôn có những sắp đặt không ngờ đến, dành cho Hunter, cô gái trông xanh xao, với một đôi mắt xanh thẳm. Nhiều năm sau đó, Hunter chính là người còn sống sót duy nhất trong số những trinh sát mà Duke cử đi để điều tra về những cánh cổng dịch chuyển, dẫn đến thế giới này của lũ quỷ địa ngục. Lý do của việc này là Duke luôn lo sợ một ngày nào đó, vùng đất mà hắn đang cai trị sẽ bị bọn quỷ xóa sổ. Không còn bị quấy rầy, không còn bị ràng buộc bởi tên công tước hèn hạ, và bây giờ trong tay Hunter là một cây nỏ huyền thoại. Cô tiêu diệt và xé nát linh hồn lũ quỷ dữ, không một chút thương xót. Bởi vì cô đã không còn thứ gọi là linh hồn bên trong mình. Cô ấy chính là Hunter, thợ săn quỷ đáng sợ nhất của thế giới Stickman.